tôn giáo cả. Est-ce qu'on peut concevoir que géographiquement et historiquement, Dieu aurait voulu priver des milliards de personnes d'une révélation privilégiée qu'il a voulu réserver à quelques-uns en les chargeant d'être témoins pour les autres? Phải chăng là Chúa đã cất gọi những người khác, rất nhiều tỷ người của cái mạng cài, và Ngài dành riêng cho một số người thôi, tức là Do Thái khi dành chúng ta thôi, rồi sau đó Ngài một cái nhóm nhỏ đó trở thành tông đồ đi loan tỏa lại cái mạng cài đó cho người khác. Cinquième question. Câu hỏi từ vấn nạn thứ 5. Quel est le lien entre la foi des chrétiens et la foi des autres? Ici, il est très important de se rappeler que la foi a 3 dimensions. Il y a l'énoncé de la foi, mais il y a aussi la foi vécue. Par exemple, je peux dire que en ce moment, j'ai une crise de foi, j'ai du mal à croire, ma foi m'aide dans les épreuves, je vis avec le Christ, ça c'est la foi vécue. Et puis il y a aussi la foi communautaire, puisqu'on n'est pas croyant tout seul. Ces 3 dimensions sont indissociablement liées. Thì chúng ta cũng cần phải phân biệt là sự khác biệt giữa đức tin của người Kitô hữu và niềm tin của những tôn giáo khác. Bởi chúng ta biết rằng đức tin nó có 3 cái chiều kích. Chiều kích đầu tiên là tuyên xưng đức tin, tôi tuyên xưng. Chiều kích thứ hai là tôi sống về vì tôi sống trên thực cái niềm tin của mình qua tất cả các cái phương diện hoạt động. Và cái chiều kích thứ ba là cộng đoàn, không phải tôi tin một mình mà tôi cũng tin với những người khác. Souvent, quand on accompagne un enfant au catéchisme, on sait bien qu'il va progresser dans sa foi et on peut dire qu'il a déjà une relation avec le Christ, même s'il ne connaît pas bien tous les articles de la foi. Và trong cái chúng ta chẳng hạn chúng ta đồng hành một em nhỏ học giáo lý còn lòng trở lên á, chúng ta nhận ra rằng em đó có một cái niềm tin vào Đức Kitô, mặc dù em đó không thuộc lòng cái tinh kính, không biết hết mọi cái chiều kích cả của cái giáo lý về Đức Kitô, nhưng em đó đã có liên hệ cá nhân với Chúa Giêsu rồi. Mais le réflexe quand on regarde la foi des autres, c'est de penser uniquement les énoncés de la foi, uniquement les dogmes. Và khi chúng ta có cái nhìn về các niềm tin với các đạo tràng, chúng ta chỉ có thu hẹp lại niềm tin đó nơi các cái tuyên xưng thôi, tức là những cái giáo lý của họ thôi, mà chúng ta không biết là họ sống thế nào cũng như cộng đoàn của họ ra sao. Du coup, on ne comprend pas les autres parce que on compare des énoncés à partir de notre propre vision. Và do cùng lại chúng ta cũng hiểu những người của đạo tràng bởi vì chúng ta hiểu họ ngang qua những cái tiêu chuẩn của chính cái niềm tin của mình, chứ không phải là do cái niềm tin của những người khác. Pour comprendre les autres, il faut que j'articule un énoncé. Par exemple, si je prends le dharma dans le bouddhisme, je suis obligé d'essayer de comprendre comment un bouddhiste va se référer à cette loi et comment la communauté bouddhiste va l'aider pour se référer à cette loi et du coup pour arriver progressivement à l'éveil. Mais je ne peux pas simplement comparer le dharma avec l'évangile en me disant qu'est-ce qui est commun entre les deux. Chẳng hạn tôi ví dụ cả khi chúng ta hiểu cái Dharma, không biết tiếng Việt là sao? Pháp là cái pháp ở nơi những người Phật giáo đó, thì chúng ta phải tìm hiểu là họ thứ nhất họ tuyên xưng thế nào về cái pháp đó, thứ hai là họ sống thế nào cái pháp đó, và thứ ba cái cộng đoàn của họ sống cái pháp đó ra sao. Chứ không chúng ta không chỉ là so sánh cái pháp đó với tin mừng chúng ta theo cái tiêu chí của tin mừng, thì chúng ta không thể hiểu nào hiểu cả anh chị Phật giáo được cả. Le sixième point, c'est le royaume de Dieu. Điểm thứ 6 liên hệ đến với quốc của Thiên Chúa. Tous les jours dans le Notre Père, nous disons que ton règne vienne. Trong cái lễ cha chúng ta hàng ngày là xin cho được Cha trị đến. Qu'est-ce que ça veut dire concrètement?
quand nous rencontrons des membres d'autres religions. Khi ở Thiên Chúa chúng ta phải hiểu thế nào khi chúng ta gặp gỡ và tiếp xúc với các tín đồ các tôn giáo khác. Quelle participation de l'humanité tout entière dans sa diversité Dieu attend pour construire son règne. Thiên Chúa chờ đợi gì nếu các tôn giáo khác, nếu các tín đồ khác để mà xây dựng cái vương quốc của Ngài, cái nước của Ngài. Et quel est le rôle spécifique des chrétiens dans cette construction du règne de Dieu? Và trong cái tổng thể cái việc xây dựng cái vương quốc này thì đâu là cái phần của người Kitô hữu. Septième point, Cái điểm thứ bảy, comment articuler le dialogue interreligieux et la mission qui fait partie de la définition de l'Église, qui est par nature missionnaire. làm sao chúng ta có thể hài hòa được một đàn là cái cuộc đối thoại giữa các tôn giáo chúng ta các tôn giáo khác với là sự làm truyền giáo và là đúng là bản chất của giáo hội. Ici, il faut définir le dialogue interreligieux comme concept théologique, c'est-à-dire Dieu se révèle à l'humanité en dialoguant et non pas en imposant des vérités. Chúng ta phải đi từ cái dạng tế học này, có nghĩa là Thiên Chúa đến với những loài bằng con đường đối thoại, chứ Ngài không phải áp đặt ở trên ai một cái niềm tin nào cả. Et quand nous dialoguons avec les autres religions, c'est parce que nous voulons parler de Dieu comme Dieu parle aux hommes. Và khi chúng ta nói chuyện với các tôn đối thần, các tôn giáo khác, chúng ta cũng bắt chước Thiên Chúa như là Ngài muốn đối thoại và nói chuyện với con người. Cela a été développé par Paul VI dans une encyclique qui est parue au moment du concile, qui s'appelle Ecclesiam Suam. Và như vậy chúng ta đi vào cái đường lối của Đức Cha Phaolô thứ 6 khi mà Ngài trong cái thông điệp khai mạc sự vụ giáo hội của Ngài, và cũng là thời đại của cộng đồng, cái thông điệp đó mang tên Ecclesiam Suam, tức là giáo hội của Ngài đề cao việc đối thoại. Ce dialogue comporte aussi une dimension de kénose. Si le Christ a accepté de prendre notre humanité et de mourir, alors ça veut dire qu'il n'y a pas de dialogue sans un certain renoncement à soi et sans accepter une part de contingence, de limité dans la perception de la vérité. Và một cái nét trọng yếu của cái thần học này là phải có cái chiều cái tự hủy, tức là aniantismon, cái chiều cái tự hủy, từ bỏ chính mình. Như Chủ Kitô khi Ngài đến mà đảm nhận lấy cái nhân tính của con người thì Ngài đã chọn cái con đường tự hủy, con đường từ bỏ chính mình. Ở trên thập giá thì chúng ta cũng phải chấp nhận từ bỏ một phần nào đó khi chúng ta đối thoại với những người khác. Ce dialogue comporte aussi une double écoute, au sens où quand j'entends l'autre me parler, je sais que c'est aussi le Christ qui me parle, même si cet autre n'est pas chrétien. Chúng ta phải chấp nhận rằng khi chúng ta đối thoại với các tín đồ các đạo khác thì chúng ta phải xem một cách nào đó như là Đức Kitô đang nói với chúng ta, mặc dù những người khác không phải là Kitô hữu. Etc. Pour le dialogue, il y a beaucoup de choses à dire. Thật sự về đối thoại thì tốt thì có rất nhiều cái để mà bàn đến. Et enfin, je dirais qu'il y a des questions propres à chacune des religions. Par exemple, pour l'islam, le rapport, et pour le judaïsme aussi, le rapport entre la Trinité et l'unicité de Dieu, entre la parole de Dieu et la prophétie, entre le Coran et le Christ. Và chúng ta biết rằng một cái đạo như vậy thì có một cái đặc điểm riêng. Như tôi đây tôi chuyên, như Ngài chuyên về Hồi giáo thì đối với Ngài hiểu rõ là đối với Hồi giáo thì có những khó khăn này, có những cái đặc điểm này. Thứ nhất là mối tương quan giữa ba ngôi với lại cái tính duy nhất của Thiên Chúa, độc nhất của Thiên Chúa, hoặc là cái mối liên hệ giữa lời Thiên Chúa với lại cái đặc điểm sự ngôn của Thiên Chúa, của lời Thiên Chúa, rồi cái mối liên hệ giữa cái Coran với cái Kitô, đó là những cái mấu chốt trong Hồi giáo. Pour l'hindouisme et le bouddhisme, c'est vous qui allez me dire tout ce qu'il faut apprendre, mais par exemple, les concepts
de divinité personnelle, de création, de personne, de salut n'ont pas les mêmes significations et souvent n'ont pas du tout de signification. Et du coup, il faut élaborer un dialogue à partir de nouveaux vocabulaires et de nouveaux concepts. Và trong việc đối thoại với anh chị em Phật giáo, chúng ta có cái khó khăn là vì các anh chị em Phật giáo quan niệm rất khác của chúng ta về một Thiên Chúa họ không có ngôi vị, Thượng Đế họ không có ngôi vị, rồi nói đến cái ngôi vị cũng vậy, nói đến ơn cứu độ, nói đến tạo dựng vậy. Và thông thường chúng ta phải tạo ra một cái nhân từ cá, một khái niệm cá để có thể hai bên đều chấp nhận. Còn nếu chúng ta dùng cái nhân từ, cái khái niệm, cái điều thì chúng ta rất khó, bởi vì hai bên không hiểu nhau được trên phương diện từ ngữ. Par exemple, l'année dernière, j'ai été invité en Chine par des bouddhistes et j'ai visité la pagode et le responsable bouddhiste m'a présenté un bodhisattva que vous connaissez peut-être, avec 1000 mains et des yeux dans chaque main. C'est un bodhisattva qui, arrivé à l'éveil, dispense la grâce divine à l'humanité. Il m'a dit, pour moi, Jésus, c'est ça. Est-ce que je peux dire oui ou pas? Năm ngoái nó sẽ kể một chuyện là tôi được mời qua bên Trung Quốc đó, và cái vì có trách nhiệm của tôi và thuyết trình cho tôi thì cho thấy một cái bức tường xin va là với cả ngàn công bắc, với cả ngàn cái tay, và ông ta nói rằng là khi một người đã giác ngộ rồi thì trở thành như vậy, có nghĩa là ba ân sủng qua ngàn đôi tay con ngàn công bắc cho những người đến với mình. Và anh ta đặt cái câu hỏi là có phải có theo như anh nói là Đức Kitô không, thì cho cái gọi là tôi cũng phải trả lời có phải hay là không phải nữa. Mais comme je suis sûr que les amis bouddhistes vous ont déjà posé la question, c'est vous qui allez répondre après la pause et vous allez pouvoir poser des questions. Merci. Và bây giờ thì chúng ta hiểu chúng và sau đó chắc chắn là vị thầy, vị sư có thể đặt những câu hỏi tương tự như người ta đặt chúng tôi vậy. Vì chúng ta hiểu chúng và sau đó chúng ta sẽ đặt câu hỏi.